Xin chào các bạn. Trồng và chăm sóc những cây hoa phong lan tại nhà. Khi cây có rất nhiều rễ trên không như thế này, mình nhận được nhiều câu hỏi của các bạn là có nên cắt bỏ hay không. Và hôm nay tôi chia sẻ cho các bạn cách để giúp những cây hoa lan có rễ trên không như thế này nó sẽ được phát triển tốt hơn. Đối với những cây hoa phong lan luôn có hai loại rễ. Một là những rễ trên không, hai là những rễ trong chậu. Dù các bạn trồng trên những loại chậu khác nhau thì nó đều có hai loại rễ. Và những rễ bên trong chậu này đóng vai trò hấp thụ những dưỡng chất từ phân bón và nước tưới, giúp cho cây phát triển. Còn những chiếc rễ trên không này, nó sẽ hấp thụ các dưỡng chất từ không khí như là carbon dioxide và các dưỡng chất để giúp cho cây được phát triển và nhận độ ẩm từ không khí. Trong điều kiện tự nhiên thì những chiếc rễ này sẽ hỗ trợ rất tốt để giúp cho những cây hoa lan phát triển và có được nhiều hoa. Nên khi chúng ta thấy những chiếc rễ này quá nhiều và các bạn cắt thì đây là một điều không nên. Vì khi chúng ta cắt những chiếc rễ này, cây sẽ mất một khoảng thời gian rất dài để tái tạo lại những chiếc rễ trên không. Và điều này sẽ làm cho những cây hoa lan sẽ bị yếu đi và cây sẽ ngừng sinh trưởng trong một khoảng thời gian. Do đó khi các bạn thấy những chiếc rễ trên không này nhiều thì chúng ta sẽ yên tâm một điều rằng cây đang phát triển rất tốt. Và các bạn không được cắt những chiếc rễ ở đây. Và một điều nhận biết để những chiếc rễ ở đây có phát triển tốt hay không thì các bạn hãy nhìn vào những đầu rễ này. Nó to tròn và căng bóng và nó đang phát triển rất tốt. Khi những chiếc rễ trên không này hoạt động sẽ tạo điều kiện giúp cho cây tăng cường trao đổi chất và có đề kháng rất tốt. Nó sẽ hỗ trợ và giúp cho những chiếc rễ trong chậu này thực hiện quá trình trao đổi chất rất nhanh. Còn khi các bạn thấy những chiếc rễ trên không này không có đầu rễ trên đây là nó đang hoạt động kém hiệu quả. Và để giúp cho những chiếc rễ này được hồi sinh giống như những chiếc rễ trên đây, thì các bạn hãy dùng những ly nhựa như thế này. Chúng ta đặt những chiếc rễ này vào đây. Sau đó hãy cho nước vào. Với cách làm đơn giản này, những chiếc rễ trong đây nó sẽ được hấp thụ rất tốt. Và chỉ trong một khoảng thời gian ngắn thì những chiếc rễ này sẽ chuyển sang màu xanh và nó sẽ được hồi sinh tốt hơn. Và đây là những chậu hoa lan mình cũng đã thực hiện thành công với cách này. Và với những cây hoa lan nó đã được hồi sinh rễ, những đầu rễ ở đây đang hoạt động và phát triển tốt hơn, thì các bạn vẫn duy trì cách làm này. Và chúng ta hãy đặt những chiếc rễ vào đây. Sau đó hãy cho nước vào. Và với cách làm đơn giản này, các bạn chỉ cần kiểm tra nước ở đây. Và với cách làm này, nó sẽ hỗ trợ rất tốt khi các bạn sống trong điều kiện nhiệt độ quá lạnh. Thì những cây hoa lan, các bạn sẽ giảm lượng nước tưới ở đây. Và những chiếc rễ này sẽ hút nước để hỗ trợ rất tốt và giúp cho cây
không có quá nhiều độ ẩm trong chậu. Hoặc các bạn cũng có thể sử dụng nước để chúng ta tưới phun sương vào những chiếc rễ trên không này. Nhưng nó sẽ mất thời gian nhiều hơn so với những chiếc rễ mà chúng ta đặt vào nước như thế này. Nó sẽ hấp thụ được và các bạn sẽ tiết kiệm thời gian rất nhiều. Khi đặt vào nước thì những chiếc rễ này nhanh chóng chuyển sang màu xanh và chúng ta chỉ cắt bỏ với những rễ trên không nó đã bị khô như thế này thì các bạn nên cắt bỏ. Còn lại không vì một lý do nào mà chúng ta cắt bỏ những chiếc rễ đây. Còn khi những cây hoa lan của các bạn đã trồng, nếu có những chiếc lá bị vàng hoặc đã bị hư thì chúng ta nên gỡ bỏ ra khỏi cây. Sau đó những chiếc lá bị vàng như thế này, các bạn nên cắt bỏ. Hoặc là những chiếc rễ bị hư ở gần gốc thì các bạn cũng cắt bỏ để nó giúp cho rễ mới được phát triển nhanh hơn. Sau đó hãy sử dụng bột quế. Và chúng ta hãy bôi vào những phần này của cây. Khi các bạn sử dụng cách làm này thì chúng ta sẽ ngưng tưới nước cho cây từ 3 đến 5 ngày để giúp cho những vết cắt này lành lại và sau đó chăm sóc bình thường. Chúng ta chỉ thực hiện việc trẻ hóa với những cây hoa lan yếu và kém phát triển hoặc những cây hoa lan mua về. Mà nếu có những chiếc rễ trên không này quá nhiều, các bạn có thể tiến hành thay chậu và trẻ hóa cây. Vì đây là chất trồng chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp, giữ ẩm rất nhiều. Nếu các bạn để lại thì nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến hoa lan. Sau đó các bạn kiểm tra và cắt bỏ tất cả những rễ hư này. Sau đó các bạn hãy rửa cho thật sạch.
Sau đó các bạn hãy lau lại cho thật khô. Và chúng ta sẽ tách hoa lan ra làm hai phần. Và đây là cách trẻ hóa rất đơn giản và dễ. Các bạn hãy để như thế này trong một ngày. Các bạn chọn những chậu thoát nước tốt như thế này, chúng ta sẽ trồng lại cây. Sau đó các bạn tưới nước vừa đủ ẩm. Và khi các bạn cắt ngăn đây, như cây hoa lan này, thì chúng ta trồng trong một khoảng thời gian nó sẽ phát triển được cây nhỏ ngay tại đây. Và điều này sẽ giúp các bạn có nhiều cây hoa lan hơn. Một phương pháp rất tuyệt vời. Hoặc các bạn cũng có thể dùng bột quế bôi vào đây để giúp cho vết cắt được lành lại. Còn khi chúng ta trồng như thế này, cũng là một trong những cách để trẻ hóa. Và về lâu dần, cây hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh và rất tốt. Một phương pháp hiệu quả cho những cây hoa lan có nhiều rễ trên không, hoặc những cây hoa lan mua về các bạn thay chậu. Và luôn hy vọng từ những cách làm đơn giản và dễ này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều, để hoa lan của chúng ta có thể được khỏe mạnh và xanh tốt hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.